là nó That's nó what we're có looking đủ lợi for. xương hóa đấy. And so we would classify this as, do we have the biotype? What type of biotype is Chúng present? ta cần phải xác định Okay. rằng đây là cái mô nền Looking at a dạng gì. patient from an aesthetic point of view, we need to Và khi evaluate the mà chúng ta smile nhìn line. vào cái khía cạnh thẩm mỹ, Right? Looking at the patient's smile, does this và chúng ta patient sẽ have nhìn a vào high smile nụ cười line, của low bệnh nhân smile line? và phân loại ra là bệnh Because nhân it's, dùng nụ again, cười as cao hay we nụ cười thấp. deal with cases in the anterior aesthetic zone, Và ở cái vùng we thẩm have mỹ to thì chúng ta evaluate phải the nhận smile đánh as giá one of rất the là kỹ. first criteria Bởi to vì nó là cái determine bước đầu tiên how mà we're chúng going ta to tiếp manage cận that bệnh nhân case để from chúng an ta quản lý aesthetics point of view. được cái ca đó. So the aesthetics Và may về vấn đề thẩm may mỹ really be the driving thì force nó sẽ between hướng all of dẫn our cái cách mà anterior chúng ta cases. tiếp cận. And so we can evaluate our cases, which we have to evaluate from a hard tissue, Và soft đối tissue, diện với cái này chúng and ta an phải đánh giá aesthetic point về of cả view. tình trạng mô cứng, mô mềm và thẩm mỹ nữa. And so we know these terms. Và These chúng are ta terms biết that được have cái been quoted many câu times này đã được nói cho qua rất practicing nhiều clinicians. cái Says nhà that lâm the sàng nổi tiếng bone đã nói sets the là tone, the but bone the sets the tone tissue và is the the issue. tissue tức And là Bruce Lama, right? He used to say this all the time. xương thì tạo The nên nền bone nhưng mà sets vấn the đề nằm ở mô tone, mềm. but the tissue is the issue. And if we think Và about nếu chúng ta that, nghĩ về câu nói này there's thì a lot of chúng value ta thấy in là that quotation. đây là một câu nói Right? khá The bone's tính going giá to trị set rất là the cao. tone, meaning The bone that's sets going the to give tone us the tức là foundation. xương là nền Right? tảng So của we mọi have the thứ foundation, nên chúng ta cần but phải the xây dựng lại một issue, cái nền the tảng. real issue is Nhưng mà thực really sự vấn đề ở the đây tissue. nó sẽ là các vấn đề về Right? mô The mềm. soft tissue. And so the soft tissue is going to be the ultimate factor in terms of Và the mô mềm ở đây aesthetics, là right? đóng vai trò quan trọng trong Supporting the điều trị, final trong restoration. thẩm mỹ, So nâng đỡ the và phục hồi cho tissue is cùng. really the issue. Và thực sự là mô mềm là And if we go một one cái step rất là further, there's another đáng để cân quote, nhắc. another saying by Craig Mish. He goes, "The bone sets the tone, but the tissue is the issue, but the buccal plate sets the fate." Và có một Right? câu nói khác So về if we think about that, khi the nói về buccal plate xương tức sets là the bản fate. xương And I showed ngoài you sẽ là yesterday, khuôn mặt của một ca with lâm the sàng. buccal bone. Bởi vì When we do immediates, Ờ, that buccal bone bởi vì thickness nếu chúng is ta làm how một thick. cái ghép tức thì Or bản rather, how xương ngoài thin nó is vai that trò bone? gần như nó vai trò quan trọng nhất It's cho actually ca lâm pretty sàng đấy. thin, less than 1 Khi millimeter mà bản thick. xương ngoài trở nên rất là So mỏng that buccal plate, especially in the anterior aesthetic zone, ở trong vùng thẩm mỹ when răng we're cửa dealing with the aesthetics, is pretty critical. thì cái bản xương ngoài rất là quan So trọng. the bone sets the tone, that gives us the foundation Vậy thì to be able to place nền xương implants. sẽ là nền tảng cho một ca lâm That's sàng. going to support the Bởi soft vì tissue. nó có thể dùng để nâng But đỡ the các mô tissue mềm. is the Và issue thực sự là cái mô because mềm of the ở bên trên aesthetics. nó lại liên quan đến But rất nhiều really, thẩm it's mỹ. the buccal plate that sets the Và fate. một vấn Because if đề the cuối buccal cùng đó plate là is cái not bản xương there, ngoài. Bởi vì nếu bản xương then ngoài nó mất everything thì tất is cả mọi thứ sẽ deficient. trở nên And so that rất là means khó that we để need có to thể do some type of thực augmentation hiện ca lâm sàng to be đấy. able to rebuild, to Vậy thì nhiệm help vụ us của chúng get ta us to the là point of hãy phải xây dựng lại getting to the final aesthetic một outcome. cái nền tảng, xây dựng lại một cái And so we mô have to mềm để chúng ta có understand kết quả thẩm mỹ nhất. that we want to always set Vậy thì ourselves up for nó đặt câu hỏi mình success. là làm sao để Every chúng ta có case thể that we do, thành we công. want to make sure that whatever Với tất we cả các ca chúng ta do, làm thì chúng ta whether muốn it's một cái hard điều là tissue tất cả gì grafting, chúng ta làm, soft bất tissue kể là grafting, gì, nó có thể là ghép we xương, want ghép to mô make mềm, chúng sure ta đều that muốn we đảm bảo can rằng always set ourselves up là for success. chúng ta cầu That's muốn what dẫn we đến all thành công want for our trong ca lâm patients. sàng. That's what you want, that's what I want, that's what the patient Và tôi wants. nghĩ đấy là tất cả điều các bác And sĩ so lâm sàng đều understanding mong we muốn. want to set ourselves up for success. But with everything we Nhưng mà do, every với mọi sự vật procedure chúng ta that we làm do, thì there's going to be chúng ta cần phải đánh success, giá về khả năng thành right? công. There's going to be Khả failure, năng thất bại. which you've seen a few of my Giống cases. như là ca hôm qua các bạn đã nhìn thấy tôi There's always risk và các bạn involved. mới biết là tất cả những gì There's tôi làm always thì risk luôn đi involved cùng với with rủi ro every case that trong we do. tất cả các ca tôi từng làm, No matter how và đã làm. simple we think each case can be, Bất kể cái ca đấy there's là một ca always a đơn giản risk. như nào hay là phức tạp như nào thì And luôn luôn là sometimes rủi ro. those risks Và đôi khi are out of rủi ro our đấy control rất là khó để kiểm soát because it may be và patient nằm ngoài năng dependent, lực của chúng because ta. you can give them hygiene instructions, you can give them Cho dù post-operative bạn có instructions, đưa cho bệnh nhân but if cái they don't dẫn follow phẫu hay the là rules and they sinh don't trong viện, follow your nếu mà họ không suggestions, follow đến cái then it may phẫu not thuật work. đấy thì You thực could sự have kết quả the rất là best tốt được. bone, you could Bạn có have thể the có cái best nền tảng xương implant, rất là tốt, you nền tảng just did implant the rất là best tốt, surgery, một cuộc phẫu thuật rất là tốt. but if the Nhưng mà nếu patients are như not compliant, bệnh nhân không meaning đi if the theo các patients bạn và don't không brush tuân and thủ take các care of bệnh the các area, quy if tắc the của bạn đưa ra patients thì don't avoid chewing on không, that ví side, dụ như bệnh nhân không then tránh you nhai may ở have một more phẫu risk thuật involved with thì that dĩ nhiên là case. mình sẽ có nhiều nguy Okay, cơ so hơn đối với một ca bệnh every đó. case that we do, Nên là tất cả ca lâm sàng chúng ta làm á, thì every case that we do, that wasn't me. tôi xin lỗi Right? với tôi. So every case that we do, there's always some Tất risk cả involved. ca lâm sàng ta làm thì luôn rồi And rủi so ro. our goal, Và our job mục as tiêu a của chúng ta clinician là is to dưới tư cách minimize là một that nhà lâm risk. sàng ấy thì luôn luôn phải tối thiểu hóa các rủi ro Okay, cho các I lâm can do sàng. it.
À, Thank you. So we want to minimize that risk. Chúng ta
là đều muốn là sẽ tối ưu hóa và loại bỏ những cái tỷ lệ thất bại. Even with presentations, there's risk involved. Right? There's always risk with everything we do, not just implant dentistry. Okay? When you walk the streets, there's a risk. You're risking your life. In New York City, the driving is not like the driving here in Vietnam. Right? There's rules in the United States where you stay in the lane, you're gonna signal if you want to cross the lane. But it's a new experience for some of us here in Vietnam with trying to cross the street. So we've gotten better. We've gotten better. So we're still here. So when we look at success for our cases, again, as I mentioned, it's really not about just the hard tissue and soft tissue. Both components really have to be considered, because ultimately when we look at our cases, especially the anterior implants, the driving force is going to be the aesthetics. Right? The driving force really is going to be the aesthetics of that case. That single anterior tooth, the missing lateral incisor, the missing central incisor. How do we get to a point that's going to give us the best foundation, the bony foundation? Do we need to do soft tissue grafting to give us the best tissue foundation? Right? If the bone's not there, many times we know what happens to the tissue. Where does the tissue go? Right? It follows the bone. And when that happens, there's consequences, because ultimately it's the aesthetics that gets compromised. And so success really is dependent upon having all the parameters in place. When we look at the aesthetics, we have to look at the amount of bone that's present. How much bone do we have? Right? Do we have adequate bone? And it's not even just the amount of thickness of bone. How much volume of height do we have? Do we have adequate height? Because we saw yesterday, if we don't have the adequate height, then that compromises the aesthetics, because of where the margins of the implants may be. Nếu chúng ta không có đủ độ cao, So how much bone do we have? đủ thế xương cho Tissue. đứng thì cái How does that play a thẩm mỹ role chúng in the ta sẽ aesthetics of bị the case? sẽ It không plays a đẹp huge sau role. cùng. As you see through the presentation, peri-implant soft tissue. Và And then the final thứ ba đó là form and shape of the restoration. của phục hình sau cùng. How do you make the crown to Các bạn make sẽ match the shape of thực the hiện một adjacent cái tooth? phục hình sau cùng như Right? thế How nào do you để give it the cùng contours? màu How với do you give it the shape? với răng thần. Right? Các bạn có How do you give it thể the kiểm soát color cái to đường cong, match tính từ bệ the phổi như tooth thế next nào to it? để So the có thể tạo shape, được mô the mềm tốt nhất nhất. form, and ultimately Yếu understanding the tố implant tư đó position. chính là vị trí cấy ghép implant. So when we look at the aesthetics, Và khi chúng ta nhắc về thẩm mỹ we thì have to understand again, as we mentioned chúng over ta and over phải nói again, về một cái điều it mà has to be tôi đã từng nói prosthetically driven. từ rất là lâu rồi, chính là Prosthetically lên kế hoạch driven, điều trị implant phải phụ thuộc crown vào chi down phối sau cùng. implant dentistry. And so even though I'm Hay gọi talking là about crown down hard tissue, dentistry. Và khi ta even nói về though I'm mô talking mềm, about soft ta tissue nói về grafting today, it ghép still mô mềm thì depends. thực It's ra going to be cái dependent việc ghép mô mềm hay upon không nó vẫn the phụ thuộc vào final cái kế hoạch prosthetic của chúng ta là outcome, the final crown. cái phôi sau cùng And so là we như want to nào, make sure that we có thể can là ghép hay không. have all parameters in place, Và khi chúng ta đặt taking tất the cả các yếu risks, tố lên bàn knowing that cân we may get và a success, we đánh may giá not yếu get tố thành success, công và yếu tố but we want rủi to ro, have all the principles in place to help chúng us ta get vẫn to luôn that phải giữ point. lại là tất cả các quy So tắc if you này. look at this case, Khi bạn nhìn vào ca này thì you can see there's some chúng ta soft thấy tissue là recession. đây là một tình trạng tụt lợi. Now in 2008, 011 is Vào năm published an 2008 article which thì, says the aesthetic outcomes Evan of đã immediate implant đưa ra placements. báo cáo về So we talked yesterday about cái immediate tiên lượng implant về placement. thẩm mỹ của cái ghép implant vùng răng cửa. One of the Một trong những biggest compromises that biến gingival chứng rất là lớn, recession biến chứng phổ biến nhất của increases vùng in này đó chính là patients with a tụt thinner lợi ở biotype. những bệnh nhân có Okay, tuyếp so think about lợi that. mỏng. Thin biotype. Và thì khi And you guys với know how to những bệnh nhân measure lợi mỏng biotype? thì So when you look at your tissue, you have to determine whether or not you have nói về a biotype thick của lợi thì or thin bây giờ biotype. nói về dạng lợi thì mình nói For về patients who have a lợi mỏng hay thinner lợi dày. biotype, Với một bệnh nhân có lợi thinner tissue, lợi mỏng, right, there's more risk có tuyết lợi mỏng thì of sẽ có nhiều nguy cơ recession tụt lợi in those types of patients. hơn là những bệnh nhân có tuyết So lợi the dày. thinner the tissue that the patient has, Càng mỏng the more thì risk involved. chúng ta càng đối diện với nhiều If rủi ro there's hơn. risk Nếu of mà recession, is that going to lead to success or is that going to lead to failure? vậy thì tôi hỏi các bạn là More cái often việc it's tụt going to lợi lead sẽ to dẫn đến a failure thành of công hay that thất bại, case. đa phần Not là thất necessarily bại. implant or not necessarily a implant or hard tissue failure, Tuy but nhiên a là nó không soft nói tissue về trường hợp aesthetic là failure. nền xương sẽ bị fail hay là cây implant So sẽ fail, gingival mà recession tối thiểu will là increase về in mô mềm patients chúng ta sẽ with a bạn một thinner mô mềm. biotype. Gingival recession Và trong bài báo cũng nói đến là cái is việc one of the tụt most lợi common problems là that một we trong see những cái vấn đề with anterior implants.
phổ biến nhất And so that's why cho I'll cái tell you, implant của răng cửa. anterior implants Đây is là một probably lời one of khuyên the của tôi hardest, là most challenging mới cases hôm that qua we là can do cái for our việc mà patients. cái implant của răng cửa Because là of một trong những cái ca khó The nhất, most trong common những loại ca khó nhất, complication bởi vì nó associated tồn with tại rất nhiều thinner biến chứng tissue. với những cái ca lợi mỏng. And so if we have thin tissue, Và you khi have to chúng ta be có lợi mỏng thì thinking, what do I need to cân do nhắc to the rằng thin tissue tôi to sẽ phải minimize some of those làm gì để complications? That means you have to do some kiểm type soát of được các soft biến tissue chứng có thể xảy augmentation ra to với các thicken bệnh the nhân này. tissue to give it more stability so that you can Như tôi đã prevent nói the thì recession về from lợi càng happening. dày ấy thì tôi càng có thể phòng And ngừa so các biến chứng của implant, that means with của soft mô tissue, mềm. with thin biotype, then we have to do some type of procedure to improve the condition or a procedure to prevent this from happening. So in this case, we can see a lot of inflammation. We have some recession that's showing the custom of UCLA gold abutments. Not very aesthetic. Not very aesthetics. What else do you see? You see this, what's called that black triangle. That black triangle is also known as the triangle of death in aesthetic implant dentistry, because patients will always come to you and they'll pull the lip up and Dr. Kim, what's that black triangle? I said, what triangle? I don't see a black triangle. It's just a little space there. They all tell you, they all ask you what that space is. Right? And so that's the complication. 2018, the terminology phenotype came onto the scene because Thì có một thuật ngữ được gọi là phenotype. the format I got you. So we used to classify soft tissue as either thick or thin biotype. Phân loại cái 2018 at the consensus workshop, they realized that the term biotype is not completely accurate. You cannot just classify tissue as being thick or thin. So we had to change. They changed the terminology from biotype to phenotype. And what that means is the phenotype, the definition of that is the periodontal phenotype is determined by the gingival phenotype, which is the gingival thickness, the keratinized tissue width, and bone morphotype, meaning the thickness of the buccal plate. So that's the new terminology now that we use today. Does the patient have a thick or thin phenotype? What's their phenotype like? Because it's not just about the tissue anymore. It cannot be just about the tissue, because it also has to be dependent on the bone. More specifically, the thickness of that buccal plate. Because if you have thicker bone, thicker buccal plate, that's what's going to give stability to the tissue. If the bone is thinner, what happens to the bone more often than not over time? The thinner bone will continue to get thinner and thinner, maybe resorb, and you may lose that buccal bone. If you lose the buccal bone, what happens to the tissue? See how everything follows one another? If the buccal bone is thin, the tissue follows and you get recession. And ultimately that's what we see with thin biotype, thin phenotype, we get more recession. And so look at this case. This is the case that I did. Now, when I did this case, this is a 2-unit implant supported bridge. Implant in the lateral incisor, implant in the lateral incisor. I tried to be smart, thinking that it's the lower interiors. I knew the tissue was going to be thinner. And so what did I do when I did the prosthetics? Can you see what I did? I try to use zirconia ceramic abutments. So we thought that if we use ceramic abutments rather than titanium abutments, that was going to give us a better aesthetic result. It's going to minimize maybe the shadowing or the darkness of the metal. So that's why I used that's why I used ceramic abutments. That's what you see here. So the margins of the crown, the restoration of the bridge is here. This is a ceramic zirconia abutment. So I thought I was being smart in using zirconia abutments to help improve the aesthetics, knowing I knew that the tissue was going to be thinner. But ultimately what happened? I still got some shadowing.
Nhưng mà dĩ So nhiên là what's this dark shadowing that you see thấy here? một số ánh lên của cái phục hình. The implant. That's the implant that we're Đó chính seeing. là implant. So even though I used cho dù là zirconia tôi có sử dụng abutments, ớt the tissue, zirconia, because it's so thì thin, bởi vì cái I started việc to mô see mềm trở nên quá mỏng, thì the tôi bắt đầu nghĩ darkness rằng from là the titanium of the implants. cái ánh lên của cái titanium And so của the cổ patient implant, asked me, khi bệnh nhân Dr. hỏi Kim, what's chúng this tôi dark area by cái the vùng bone? đen này là gì? I said, well, your Tôi tissue's a little bit trả thinner. lời bệnh nhân là cái I mô said, mềm well, I don't của bệnh like nhân it. khá là I mỏng, said, bởi why? vì bạn Because when you look, không thích. you know, you see the dark area. It's like, well, don't do this. Tôi nói bệnh nhân là Don't khi put mà your tôi bén lip môi xuống down. thì tôi thấy cái vùng đen là tôi thích, tôi bảo But bệnh they nhân là always come back and đừng tell you, làm, but I don't đừng like bén the way môi it xuống looks. nữa. Does it bother you? Dĩ nhiên No. là Is it cái việc này painful? là một No. cái Does it swell? Does it không swell? gây đau, No. không gây But it just doesn't look right. không gây đau, không And gây the patient's right. khó chịu cho bệnh nhân, It nhưng mà doesn't nó look ảnh hưởng right. đến thẩm mỹ và thực sự bệnh nhân không hài And lòng so cái này. then, you know, how do we correct that? Vậy thì bây giờ chúng ta sửa chữa nó Not như thế very nào? easy. Và thực sự We là cái can việc sửa try chữa cái này surgically, nó không but if I quá try đơn giản. surgically with, say, a connective tissue graft, Nếu mà tôi thực hiện một cái how ca predictable is ghép it mô liên in kết trong terms trường hợp of, này thì am I going to be able bạn to thấy là cover cái ca này that tiên lượng nó sẽ như thế darkness? nào? Liệu It tôi có thể might work, it might che not được work. hết cái vùng There's going to again be more risk cổ của involved. implant hay không, và I may make các it yếu tố nguy cơ mà worse. tôi phải đối diện với And so ca I'm hesitant nếu to tôi do thực hiện the phẫu thuật là soft gì. tissue procedure. How about this case? Trên cái ca này thì sao? I saw this case when she came back after I finished the crown. Dr. Kim, what's that little dark area in the middle? Bệnh nhân hỏi là What do you see? cái vấn đề gì xảy ra ở đây? Và Again. chúng ta nhìn thấy ở đây You're starting to see the titanium from the implant. thì chúng ta đã nhìn thấy bề mặt Why did this happen? rồi. Bởi vì lý do So là every gì? time I see a complication, I see something Đây that's là going một on ca with my case, chứng liên quan đến I ask implant. myself, Và chúng what ta- happened to this case? tôi sẽ, Why did that happen? hỏi là And vấn I đề think gì it's sẽ pretty xảy ra obvious ở we ca know này. why. Because the tissue is thin, Bởi vì ở trên cái ca này because the của bệnh nhân bone có was mô mềm mỏng. thin, and so ultimately I Và started to chúng ta lose bạn the xương mặt ngoài bone mỏng. supporting that implant on the facial. Và chúng ta I muốn lost bạn that xương bone mặt there, ngoài and as cho I lost implant. the bone, the tissue started to shrink as well. Thì khi mà chúng ta mất xương And thì then đương nhiên chúng ta sẽ ultimately, mất mô what mềm. happened was started to get the aesthetic consequence. Và chúng ta đã có aesthetic vấn đề về failure. thẩm mỹ ở đây. Possibly even maybe in the future, potential implant failure. Và trên cái ca này ở trong So tương lai this is thì going to implant này có bị continue đào thải to không? resorb if we don't do something about it. We Và have to nó do sẽ some còn type nhiều of hơn nữa nếu mà chúng ta procedure không to có try làm and gì cả. correct that deficiency. Và chúng ta cần phải So nhận ra again, cái vấn đề này thin phenotype. ở trên những ca We bệnh nhân có mô understand mềm mỏng. now it's not just biotype, it's not just the tissue, but Nó- we have to vấn đề consider nó không phải both the nằm ở tissue mô mềm and đâu, the bone. mà nó So nằm ở cả thin mô cứng và mô phenotype mềm. meaning thin tissue and Và also mô mềm mỏng thin đồng nghĩa với biotype, cả thin những cái buccal plate. mô mềm mỏng đồng nghĩa với cả các cái mô ở bên dưới nó cũng sẽ mỏng và bản xương mặt ngoài This sẽ is mỏng. what we're looking for. I Khi showed mà this chúng ta case yesterday. nhìn vào cái ca lâm sàng này thì Right? sao? Look at the thick Thì chúng ta phenotype that's có present. một cái ca mà có mô The mềm dày. tissue is very, very Ta thick. thấy là mô mềm ở đây That's rất là what's dày. going to give us stability. That's what's going to support the bone. That's what's going to support that final restoration. Having a thicker phenotype, thicker biotype. Và That's what ta you want to sẽ see có with cái our phần patients. mô And rất là I dày see ở this mặt ngoài. more often today from even my older cases that are coming back, not just in the anterior aesthetic zone, but also in the posterior quadrants. Và những cái ca và implant When I first started doing implants, our faculty would tell us, don't Khi mà worry tôi about bắt the đầu làm posterior về, implants. You don't need thick tissue. về You don't implant need thì keratinoid thường tissue các there. And I các bác believe sĩ ở that. trong khoa của tôi thì bảo là Everyone không cần believed quá that. quan We tâm thought đến back quá then nhiều that vấn it đề wasn't trong các implant bằng răng hàm. But Tôi nghĩ today là we cái know vấn đề it's không quá quan trọng, nhưng mà critically ngày nay tôi important nhận to ra là have cái việc là thicker tissue, cái việc thicker có một keratinoid cái tissue supporting nền our tảng implants. lợi sinh hóa So quanh even implant đủ today dày in là the rất quan posterior trọng cho tất cả quadrants, các lâm sàng if về there's implant. thinner Khi phenotype, mà các bạn thinner dùng biotype, tư duy đấy thì khi we mà always đối diện với các kiểu advise the hình mô patients mềm that mỏng we ấy, need to do a thì soft tissue procedure to thicken chúng the ta tissue nên sử dụng because các that's cái going to thủ thuật support the final về mô prosthetics, mềm để the final cải thiện về thẩm mỹ outcome of cũng như là that cải thiện về tiên lượng sau cùng restorative của case. một ca phục hồi trên implant. thick phenotype. That's what we're looking for. Và đúng là See, in chúng the ta luôn tìm posterior, kiếm các cái in spite một of kiểu the hình implant being maybe một placed kiểu a hình little lợi too dày. buccal, right? Where you can critique my implant. It's a Các little bạn thấy too là ca này buccal. thì tôi Look cấy at where the hơi central nghiêng ngoài fossa một is chút. of the premolar. Và Look bạn at thấy where là the khi central tôi vẽ một fossa cái is of đường the thẳng molar. tượng đi từ Right? The implant, the từ fixture rãnh đi từ should hố be trung tâm somewhere giữa răng tiền hàm và along răng that hàm thì bạn thấy là central cái fossa line, right in this cây area. cái trụ So cái this bệ is cái implant probably a thì đi little ngay qua cái too đường tưởng tượng buccal. đấy, tức là cái bệ của cái implant này đang hơi But nghiêng ngoài một the chút, tissue nhưng mà để nhìn thấy là cái looks mô pretty mềm ở đây healthy. thì nó khá là The tissue khỏe looks mạnh pretty stable, và nó rất là ổn but định, it looks actually a little thinner mặc dù nó hơi on the facial. teo đi một Right? chút. Look at the Khi tissue. mà quan sát giữa hình 1 After và we hình put the 2, abutment in, sau khi tôi đặt look at ớt the mình lên thickness thì of that các keratinoid bạn thấy tissue. là cái
cái
I độ dày have của hệ sinh keratinocyte hóa nó hơi tissue, bớt đi một chút, but a little bit thinner. mặc dù nó vẫn giữ But đủ it's dày cho healthy ca này. and stable. Đây là hình ảnh nhìn từ mặt But ngoài. wider band of keratinized tissue. Thì các bạn thấy là cái Posteriorly, band, maybe not cái be vòng as big hệ of sinh a hóa nó concern. to lên nhưng mà You may nó hơi get mỏng một less chút. recession, but certainly in the anterior, in the aesthetic zone, it's going to be super critical to have thicker tissue. Right. So ultimately, to give us the support for the final restoration. Thick phenotype. That's what we're looking for. So when we look at the goals of why we want to perform soft tissue augmentation, is to help give us the support, the seal around not just teeth, but teeth and implants. Right, so we have to have that tissue support, because that's also going to give us the bony support around our implants. Ultimately giving us the aesthetic support, giving us the best aesthetics. That's what we're looking for. Nice harmonious, right, scalloping soft tissue supporting the final prosthesis, the final crown that gives us the best aesthetic support. So when we look at soft tissue, right, there's differences between implants and teeth. We know that, right? We have to consider, is there similarities and differences? What are the similarities and differences between teeth and implants? We know the differences. We know the role of keratinized tissue, right? You hear terminology about biologic width, right? Supracrustal attachment, which is what it's known as today, right? Biologic width. If we invade the biologic width, that's going to lead to recession, right? That's basic periodontal 101. Right? So understanding the differences between teeth and implants, right? Because we have to look at the connective tissue attachment, the fibers are different between teeth and implants. Right? When we look at teeth, those fibers, they run parallel and attached to the root surfaces of the teeth. With implants, we don't have those perpendicular fibers. Teeth, we have the perpendicular fibers, and implants, those fibers run parallel because they don't attach to the titanium surface. And because they don't attach, when we're probing, right, that seal around teeth is going to be different from the seal around implants. And so that's also even been debated between teeth and implants is, do you probe or not probe? And that's been a huge debate in the field of periodontics over the years. Many clinicians will say, well, if you probe your implants, you're disrupting those fibers. So you should not probe. There are other clinicians that say, well, you have to probe, so that way you have an indication as to knowing whether or not there's a deep pocket or deep pseudopocket. How are you going to determine and diagnose the implants properly? And so that was a big debate going back and forth, to probe or not to probe. What do? I probe. I want to have an initial measurement of understanding where my attachment fibers are, how deep am I, right? Taking notes and records of that, so that way as you progress with the case going forward, you moved. We'll start again. Okay. Good morning, everyone. We're starting this presentation again. Oh, thank you. So, to probe or not to probe? I probe. Then there's the other debate too now. What's the best instrument to probe with? Right? Because we have different types of probes. We have titanium probes, we have stainless steel probes, and we have plastic probes. So why would you use one probe versus another? And that's been debated. Some clinicians will tell you, well, if you use a titanium probe or a stainless steel probe, you may damage the surface of the abutments or the implants. Right? If you scratch the surface of the abutment or the implant, scratching the surface, what are you doing to the surface of the implant? You're roughening it. You're creating scratches, you're creating irregularities onto the surface of that metal. And so if you do that, you may have more risk of harboring maybe some bacteria attaching to that surface. So that's been debated. So we have plastic probes or titanium probes that will not damage the outer surface of the abutments or the implants. And so that's been debated. But you can see clearly the differences between teeth and implants.
with the fibers, connective tissue fibers that run perpendicular and attach to the root surfaces, versus implants where the fibers do not attach perpendicular, they run from the crest of bone running parallel. And that's why we can probe deeper in the implants, which is going to be considered a pseudo pocket, versus probing with teeth. And so because of the attachment, that's where we get the seal around our teeth, providing that seal support around the teeth. We want nice thick tissue that's going to be stable, and even though we probe, it's going to provide some support around the final restoration. Ultimately, it's going to be about the final restoration. And so when do we perform these procedures, right? Now, these procedures can be performed before implant placement. You do your diagnosis and treatment plan, knowing that you have thinner phenotype, then you may recommend, let's do the soft tissue augmentation first, before implant placements. Let's build the foundation, not just the hard tissue foundation, but the soft tissue foundation. So let's do that first. You can do it then, or you can do it together during your implant placement. Because maybe you want to perform a secondary soft tissue surgery first. You want to do maybe 2 procedures in one. Right? Maybe save the patient a little bit of anxiety. Right? You want to perform both procedures in one visit, save time and less complications, but may have more risk involved because you're doing 2 separate procedures. So you could do it during implant placement. You could stage it and do it after implant integration, doing it at the uncovery stage. So knowing after healing, maybe the tissue, the soft tissue phenotype is thinner, then at the uncovery stage, we could perform soft tissue augmentation. Another option is maybe after the restoration, which is probably not the ideal time. After restoration, you realize, oh, the tissue is not thick. You tell the patient, oh, we have to perform a soft tissue procedure. The patient's going to ask you, so why? Well, why didn't we do this earlier? Why didn't we do this sooner? What are you going to tell the patient? Well, we had tissue, it shrunk over time, so why didn't we manage it before that? Or sometimes long-term, patients come back and the tissues shrunk, got thinner, and then maybe it's even after the restoration has been completed, maybe during the maintenance phase, we have to do a secondary procedure. So I actually see a lot more of my patients coming back, more in the posterior quadrants where they have thinner tissue, and I'm seeing recession. When we see the recession, what happens to the bone? You potential more bone loss. That's what happens. And so we want to avoid, if possible, performing these soft tissue augmentations after restoration or even during the maintenance phase. If we could avoid those 2 time frames, that's going to be better for the patient, it's going to be better for you as a clinician, and it's going to be better for the long-term success of the outcome of that implant case. So ideally, if we can perform the procedure either before implant placement or if you want to do it during implant placement, that's probably the best time to perform the soft tissue augmentation. Okay? So this was an article that was published in 2017. It's 2017, it's the suggested protocol for the timing of soft tissue management around dental implants. Okay? It looks a lot more complicated than it is. And so, if we follow this flow chart, this gives us an idea in terms of the timing of when it's the best option, best timing for soft tissue procedures. Everyone's got their cameras. It's early morning, so but okay. So the first thing we do is medical dental examination. That's what we all do, right? Medical dental examination. Medical history, dental history, medications, right? So we do the medical dental examination first, right? That's what we all do in the initial visit. The second criteria now is going to be you develop a prosthetic treatment plan, right? Because everything is prosthetically driven. So before implant surgery, you want to develop a prosthetic treatment plan. Okay, Mr. Lee, you need 5 implants here. If you want, we can give you more, less, whatever, right? But the ultimate goal is you have a prosthetic treatment plan. Once you determine the prosthetic treatment plan, the next question you want to ask yourself is, look at the soft tissue, keratinized tissue. Okay, so do I have enough keratinized tissue? So medical examination, dental examination, you come up with your prosthetic treatment plan, then determine your soft tissue. How much keratinized tissue do I have?
và chúng ta There's lựa only chọn two một loại answers. sinh hóa Either rồi. you have it or you don't have it. Và chúng ta sẽ có hai cái câu Okay? trả lời là có So lợi sinh hóa hay if không you lợi sinh have hóa. the Nếu mà tissue, chúng ta có then the next question you have is, okay, I have the tissue, do I have the bone? có mô rồi thì xương ở So đâu? that's what you see here. So if you follow the left side of this flow Chúng chart, ta có I have keratinoid đủ tissue. lợi sinh hóa rồi thì chúng ta lại có đủ The đoạn đủ question xương next không? is, do I have bone? Vậy thì khi đó chúng ta And sẽ again, it's đi only theo two cái answers. sơ đồ Either bên you have trái. enough bone Và nếu or mà you chúng ta có don't đủ have bản enough xương bone. rồi hay là chúng ta chưa đủ bản xương. If you have Nếu enough mà bone, chúng ta có đủ xương trong trường hợp này rồi thì đấy là một now trường you hợp have the khá là bone, lý you have tưởng. the tissue. Bởi vì chúng ta đã có đủ Then lợi you sinh can hóa, go đủ ahead and xương place your và implant. chúng ta có thể thực sự đặt implant rồi. So very straightforward. Thì If you have trong the trường hợp này bone, thì you have cái the kế hoạch điều tissue, trị khá là then it just follows. đơn You giản. can place your implant. Khi đã đủ xương, đủ mô mềm But chúng ta sẽ đặt if you implant ask thôi. yourself, Nhưng nếu mà do I have bone and you don't have bone? chúng ta Now không có look đủ at xương thì you have vấn đề a xảy ra là deficiency in bone. Now you chúng have ta two hiện options. tại chúng ta Either có một cái it's khuyết a động xương. minor to Vậy thì moderate defect cái or khuyết it's động a xương này có large thể bony là lớn defect. hoặc là Right? Two trong types hơi of nhỏ. bony defects: a small minor Nếu mà chúng bony ta chỉ có defect một cái or a large bony defect. If that's the nếu mà case, if you have a mild to moderate nếu mà defect, chúng ta then maybe có một cái khuyết now động you nhỏ can ở go trung ahead. bình, Okay, you can still chúng do ta your vẫn có thể implant, là đặt implant but also và perform your bone thực hiện augmentation, các cái your quy bone trình ghép graft xương together trong cùng một with your cuộc implant phẫu thuật. placement. So you can do that. If Và nếu you're mà lacking your bone cái khuyết động xương and you have a nó larger là một khuyết bony động xương defect, lớn thì now you can maybe want to chúng ta do nên your bone graft thực first hiện because you want to build a phẫu thuật foundation, ghép xương bone trước để foundation, xây dựng lên nền tảng then của, let it heal, sau đó để and đặt then lành thương place your và implant. tiếp theo mới đặt So you want to implant. stage Tức that là với procedure. những khuyết động maybe. xương lớn thì chúng ta nên chia các Okay. kỳ phẫu thuật As ra. you get more experience, more comfortable, some clinicians may Khi mà prefer nghiệm ra to lên ấy, thì perform đôi both lúc procedures là at one visit. chúng ta sẽ làm có Do thể your làm tất cả implant các and bone augmentation. kỳ phẫu thuật, But các to cái thủ thuật take phẫu thuật này less trong cùng một kỳ. risk, right? mà We talked about risk hãy factors. nhớ lại We là talked chúng about ta hãy success cố and gắng giảm các failure. yếu tố nguy cơ và The chúng ta less đều risk các you bạn take, the more càng predictable, ít more rủi successful ro you're ra going to đối be. mặt thì càng So to be khả năng less thành công cao. risky, then do your bone augmentation first. Nó tóm lại là Let để it heal, cho then cái put your yếu tố implant. nguy cơ nó giảm đi thì chúng ta nên là So ghép very xương trước straightforward. với những khuyết động lớn Much và sau đó simpler đặt implant. if we have the tissue, if we have keratinoid tissue. Các bạn nhìn thấy là hình bên trái, Okay. cái sơ đồ bên trái thì khi mà đã đủ lợi So sinh let's hóa ấy, look thì at the left quy trình side. chúng ta khá đơn giản. In the Khi mà nhìn sang scenario bên phải where ấy, we're thì lacking tissue, khi we người ta have thiếu a lợi sinh hóa deficiency ấy, in đã có keratinoid một cái tissue. sự khuyết hỏng mô mềm về Again, lợi sinh the hóa next ấy. question you ask Thì is, câu okay, I have hỏi a tiếp theo deficiency chúng in ta tissue, cần trả lời là but do I have the bone? nếu chúng ta có khuyết hỏng And lợi again, rồi thì chúng ta có khuyết either hỏng you xương have không? the bone Nếu chúng or ta you có don't xương, have the có bone. đủ xương hay không đủ xương? Okay? If you have Nếu the chúng ta có đủ bone, xương ấy, thì now you have several options lại that có you một số can lựa chọn determine khác which is going to be the best for your patient để and what cân nhắc you're về comfortable bệnh with nhân tạo experience bệnh nhân wise. tốt lại bệnh nhân If nhất you hoặc have the là bone, và theo kiểu bác sĩ nữa. then Nếu you ta can đủ do xương your thì soft tissue chúng ta có augmentation thể first. ghép mô mềm trước. Again, staging it. Tức là chúng ta Do chia the thành các soft kỳ phẫu tissue thuật, augmentation. chúng ta ghép mô mềm Let trước it heal, then để go nó ahead lành and place thương your và sau implant. đó đặt implant. You can do it that way. Or Hoặc là you can go ahead, okay, I ta có want to thể place the implant đặt first implant because I trước want to let that heal, và đợi bên lành thương. then stage it Sau and đó wait and place, ở and then kỳ do hai your phẫu thuật soft chúng tissue tôi sẽ augmentation. ghép thêm mô mềm. Right, so you can do one or the other, whichever Thì một you trong hai prefer and cái- whatever procedure you think Một is trong going to hai be best for that cái sắp xếp patient. phẫu thuật này thì The tùy third theo option you kinh nghiệm have bác sĩ. here is going to be, Hoặc well, lựa thứ ba I have thì the bone, but I'm lacking tissue, so I'm going to perform both tôi procedures sẽ thực together, hiện meaning cả hai do phương the một lúc, soft đó chính tissue là augmentation thực hiện ghép mô mềm and the implant và together đặt at the same implant visit. cùng một So lúc. you can do that. So you have three Vậy thì ở đây chúng ta có scenarios that you ba can cái choose from, sự lựa chọn. provided that you have the bone, but Khi you're mà chúng ta đã có only đủ xương lacking the và tissue. chỉ có So khuyết you động mô have mềm thôi options. thì chúng ta có ba sự lựa chọn. If we look at the right side of Khi this mà nhìn sang flow phía góc chart, phải của cái sơ đồ này ấy, we're lacking nếu mà tissue chúng ta thiếu mô mềm and we're lacking và bone. chúng ta cũng thiếu một Now xương nữa that's where it gets thì much more complicated. khi đó bạn Because nhìn look at ở all the dưới options we cùng ấy have. thì chúng ta thấy có rất nhiều sự lựa We have chọn, many more different options to rất choose nhiều from. sự lựa chọn, rất nhiều cách tiếp When cận khác you're nhau cho lacking ca lâm sàng tissue kiểu vậy. and you're lacking bone. Okay, the mic there. I'm like killing everything this morning, huh? The mic, the pointer. Còn nhiều Okay, cái gián đoạn ở trong buổi but- sáng ngày hôm nay. Look at the bottom right. Và khi mà chúng ta nhìn vào When cái you're góc lacking cuối này, tissue and you're mà lacking chúng ta bone, thiếu cả xương cả we mô have mềm many căng thì different chúng ta sẽ có nhiều cách options tiếp to cận choose from. để chúng ta lựa You chọn. can do soft tissue Chúng graft ta có first, thể ghép mô mềm trước, do the soft tissue graft first, then your bone có thể graft, ghép xương then your sau, implant. So và these sau are đó all chúng staged ta
approaches. Đặt So the implant left là side, làm these một three cụm scenarios, you thời. can do Sẽ có nhất là your nhiều soft kịch bản tissue first, đưa ra. or your bone graft first,
về right? cách ghép xương Then của let it mình heal. trước hay là ghép Then xương the trước. second stage you can do either your Và bone sau graft đó after soft chúng ta tissue, có thể là or your làm một soft cái tissue after bone 2, graft, or your implant after bone graft. So look at the three hoặc là chúng ta options có thể here. ghép mô mềm trước hoặc là ghép xương với Now, cái as lên we đồng thời. continue to the right side of this flowchart, there's more options. You could do your soft Khi mà tissue chúng ta nhìn vào augmentation bên phải first, này thì chúng ta and có then thể do có your nhiều cái vị trí. implant and bone graft together. Ví dụ như là ghép Or mô you could mềm do the trước implant và and sau bone đó graft lại là ghép first, and xương then và your cái soft lên đồng tissue. thời. So look at how many options you have. Và Many chúng ta different có scenarios to nhiều cái choose kịch from. bản ở đây. But knowing that when we have a deficiency of bone Nhưng mà chúng and ta a sẽ phải hiểu deficiency rằng là of khi mà chúng tissue, ta có thiếu hụt cả it xương gets và much bên mô more mềm complicated thì chúng because ta now you có have một many cái kịch bản different phức tạp hơn options to choose from. và chúng ta What's sẽ going to be the best for your patient chọn một cái kế hoạch with điều that trị kind tốt of nhất cho bệnh clinical nhân. case? Trên What are you ca lâm sàng comfortable cụ with thể performing và chúng ta for chọn cái that cách tiến hành. particular patient? So it gets much more complicated, much more risk Trên cái involved, ca lâm sàng phức tạp and hơn, hence much chúng more ta sẽ cần có kinh nghiệm thinking nhiều that you hơn. need to do in terms of Nhưng mà chúng ta planning cần those phải có cases. suy nghĩ để chúng ta And so sẽ when we làm look kỹ at càng. soft tissue grafting, Và if khi you mà have nói the về bone mặt and you ghép have mô the mềm tissue, sao, that's the best scenario because then you can go ahead and plan your chúng cases ta pretty có những efficiently. kịch bản đục xương bù mô mềm It's là when kịch we bản have rất a là dễ dàng. deficiency in both tissue and bone, then Nhưng it mà gets cần much một more kịch bản rất là complicated. phức tạp. But you can see how everything kind of Thì chúng ta sẽ follows the prerequisite of needing both hard tissue and soft tissue. thì chúng ta sẽ cần You can't do cái one or the cả other xương because và a mô lot mềm. of times, more often than not, it's a combination of needing both hard and soft tissue. Và chúng ta So when we cần look phải at some of the xương và principles mô of mềm. grafting, these are very similar to what we've spoken to about in terms of bone grafting. Blood supply. When you do soft tissue procedures, it's all about blood supply. Right? You need graft immobilization. Whether it's bone grafting, whether it's implant placement, right? Graft immobilization, implant primary stability. There cannot be any movement, no mobility. Good hemostasis. You want the large donor site to be large enough, and you want adequate thickness of that graft. Right? Even when we do bone grafting, you want to add more bone so that you have more better predictability. So how do we gain more keratinoid tissue? Different ways. You can do apically positioned flaps. We can do free gingival grafts, or you can do connected tissue grafts to increase and improve the soft tissue phenotype, the biotype. Right? So some of these procedures, the simplest procedure is probably doing, if you can, an apically positioned flap. Basically, you're just kind of repositioning your incision design. Right? We talked yesterday about the importance of incision design. Just by repositioning your incision design can be very strategic in terms of gaining more keratinoid tissue. Right? And so if we look at this case here, just by repositioning the incision will give you the advantage of increasing the volume and amount of keratinoid tăng cái thể tissue. tích lợi sinh hóa lên. Mucogingival defect, Đây là một right? cái hình There's your tôi chỉ đây là cái mucogingival huyết động về junction. dương về mô mềm. Right from the palate review, you Mà can cái see gì tôi đã bò now lên khá là cao. palate. This is all Đây là cái keratinoid lượng mô tissue. mềm trong khẩu cái thì bạn thấy biết là ở And cái so, hàm trên đấy, very ở phía vòng strategically miệng and khẩu cái very simply, just by making your incision to thể the tích lợi sinh hóa rất là palate, nhiều. that's going to give you more keratinoid tissue. Here's your mucogingival Đây là defect. phía ngoài là Right? cái If we make an incision thương tổn về mô mềm. mid-crestal or even slightly Bây giờ buccal, chúng ta we're not going to have nếu mà chúng ta làm an adequate đường zone rạch of cái sống keratinoid hàm hoặc là tissue. đường rạch So we bên want to ngoài have ấy, more keratinoid chúng ta tissue. sẽ không thể So lấy make đủ my lợi sinh hóa, incision to thì the đó thì hãy palate. chọn một cái Right? lượng đường rạch Make nó my hơi incision thiên more về to the palate so I phía khẩu can cái một bring chút. more keratinoid Bởi tissue khi đó over to the khi nó patient. đẩy vạt ra ấy, Look at chúng the ta sẽ có một cái thickness lượng of lợi tissue sinh hóa that khá I'm là able to nhiều. bring over. Chúng ta lấy được I have a từ phía khẩu wider cái. zone of keratinoid tissue, Và but making sure just by simply making your incision to the khi mà palate, bạn nhớ một you điều can là bring all that luôn keratinoid luôn tissue đặt over cái to đường the rạch patient. ở nghiêng về And so phía just by doing that, now we can go ahead and khẩu cái place một our chút đấy, thì bạn implants. luôn phải Look at the lấy hóa incision hơn. design with respect to where my osteotomies Bạn are, nhìn là where the cái implant's going to be. lỗ thực sản tôi To place my fixtures, sau khi đặt đường rạch sau khi đường rạch healing lỗ causes thực sản one và thing, sau but khi look at this. This is what khâu we call the Palachi technique, Đây where I là have cái kỹ a thuật wide zone, Palachi wide band of khi keratinoid mà tissue, nice tôi đóng thick được vạt tissue. và This Palachi tôi technique có is thể I'm trying to đẩy improve cái lượng some lợi sinh hóa khá là papilla nhiều lên between phía the bên two ngoài. implants. I'm Giữa hai trying cái to implant. increase the chances of gaining some papilla by Đây là kỹ doing thuật a bạt xoay pedicle. Palaci, nghĩa là chúng ta A sẽ xoay pedicle, một phần what's oxy called hóa và Palachi giữa technique. hai You're taking a hai pedicle cái implant flap và cái răng thận and then chúng ta có swinging it thể over to try and giữa hai improve and implant. increase Và sử dụng những papilla cái between the two implants. mũi khâu để That's kéo what để we're chúng trying ta to do cố by định this cái phần strategy. cái bạt So xoay taking này. Đây là chúng ta pedicle, khi mà nhìn chúng ta swing it bảo over. vệ We cái don't detach it. It's not separated, thì right? chúng ta It's still không connected cắt at the cái phần base. lợi sinh hóa So ra đâu, you mà make chúng an ta sẽ incision, sử dụng make an một cái đường incision, rạch. still connected at the base, and you're going to swing this flap, this pedicle to the center, to the middle, between the two implants. Ra Right? phía So giữa that way we chúng ta can có được cái utilize that tissue to help
improve the chances of gaining some papilla between the two implants. That's what we're trying to do with this strategy, right there. You swing that pedicle, swing the pedicle, it's still connected at the base because that's where you're going to get your blood supply, from the base, right? So that's why you need to make sure to keep it connected. You don't separate it. You take that band of tissue, swing it over, that's going to help improve you getting some papilla between those two implants. So apically position flat, we're doing an uncovery. This is the second stage. We expose the implants. We go ahead, place our healing abutments, and then we take our pedicle. So I'm taking a pedicle from this case, from the palatal. So I make an incision here, come across. It's still connected at the base. Make an incision, still connected at the base. We're going to swing that pedicle between the two implants. Okay? That's what we're doing here. So you swing that tissue, and then you just use some interrupted crisscross sutures just to stabilize the tissue between the two implants. That will help improve the soft tissue between the two healing abutments. You can let it heal secondarily, but many times when we let it heal secondarily, the tissue between the two implants, you get a little depression, right, because of a deficiency in tissue between the implants. And so I'm trying to increase the thickness of tissue between the two implants by doing this Palachi technique. And then now look at the tissue. Nice, healed, thicker amount of volume of tissue between those two implants. Now we can go ahead and take this to the restorative. Now it's ready for impressions or scan. But look at the amount of keratinized tissue that we're able to gain, right? All good keratinized tissue between the implants. Now you can go ahead and do your impressions or your scans now, and then take this to final restoration, right? But it's really about paying attention to the details. That's what we're looking to do. And so with soft tissue and hard tissue, they have to go hand in hand, together, working in harmony, right? Here's the case. Patient came to the office and said, Dr. Kim, I don't like the way my front tooth looks. Neither do I. It doesn't look very good. That's how she presented. Now, how would you treat this case? What would you do? Not an easy case. But there's choices that you can make. You can treat it however you think is going to be appropriate in terms of what your experience is and what you think is going to be the best scenario for the patient. There's no right or wrong answer. It's going to be what you think is going to be the best for that patient. So this patient, she had this large defect here, right? We can assume a lot of bone loss, certainly a lot of tissue loss, right? We have a lot of loss of attachment there. So are you going to treat the soft tissue first? Or are you going to treat the bone graft first? Or are you going to do both? Right, so that depends on what your comfort level is, how much risk you want to take, but understanding we want to now classify what we're dealing with. Right? We have to understand that when you're doing these procedures, the classifications is all going to be part of your diagnosis and treatment plan. And so we're dealing with a Miller class 4 defect, soft tissue loss, bone loss. Look at the radiograph, there's no bone there. No bone. So how are you going to treat this case? What are you going to do for this patient? You're going to do the soft tissue first, you're going to do the hard tissue first, or you're going to do both. Then the next question you also have to ask is, okay, how am I going to provisionalize? Right? How are you going to provisionalize this patient? It's the central incisor. Young female, she was about 28 years old. So what we decided to do is, we knew this tooth was going to be removed, so we decided to treat both the tissue, soft tissue and the hard tissue together. So I wanted to combine those procedures into one surgery, so that way I can try to maximize the potential for healing, knowing that I have the option in the future to do another secondary procedure if I needed to. But I'm going to try and maximize as much as I can in one visit to give this patient some type of a result that's going to help improve both the hard and soft tissue. So we went ahead, we made a palatal incision because I'm going to do a connective tissue graft together with a bone graft because there's no keratinized tissue here, right? There's no tissue. We take a pedicle flap from the palatal. This is connective tissue because I want to improve the soft tissue profile together with the hard tissue. So
the buccal, we're gonna expose the buccal Sau đó bone. thì tôi Right, we're gonna do a bone phía augmentation. We'll do some mặt GPR on ngoài. the facial of Lát that nữa tôi sẽ làm cái implant site. tái We're gonna tạo xương stage hồn this. lẫn ở We're gonna do vùng the đó. bone graft and the soft tissue graft bây giờ first. So here's my Đây bạn nhìn thấy là hình hai, bone đây graft. là We're cái using khối xương small ghép của tôi. particle cancellous. This is the Puros family line. This is a collagen membrane Và sau đó over tôi the chèn bone phủ graft. màng collagen. Okay, and then I'm gonna take my Sau đó pedicle thì tôi lấy cái and then vạt có cuống swing từ that góc cái và over tôi my trượt nó về collagen phía membrane. ngăn cửa, phía So ngăn I cửa. have my bone graft Nên là underneath tôi đã thấy my tôi đã collagen có một membrane, cái, and then I take the khối connective xương ghép. tissue from the palatal. Sau I đấy màng swing that collagen, over. sau đó That's đến một connective cái tissue lớp here, mô liên kết lấy từ khẩu cái. and then do Và closure. tôi làm So I'm not đóng looking vạt. to get complete primary closure. Tôi đóng I'm not vạt too được, concerned about not having primary tôi closure đạt because được cái đóng this vạt, is all connected tissue. đóng vạt thụ động bởi vì Connective tissue because of a large soft tissue defect, because of the bony defect. So we're trying to improve and maximize the healing with hard and soft tissue. This is 5 months healing. Look at the improvement on that tissue. Right. I have too much tissue, which is a good problem to have. I'd rather have more than less. Look at the CBCT, we grafted everything here. Right, that's all bone graft. Now, 5 months later, this patient now was going through Invisalign, and then we're able to place an implant with a provisional. So there's my implant, temporary abutment, that's a temporary crown. And while the patient is going through Invisalign, we can continue with the next phase of the treatment. So here's how we started. đây là khởi đầu. Is after bone graft with soft tissue augmentation, and then final implant placement with final crown. So that worked out very nicely. Final CBCT, bone on the facial, 3 millimeters, and then final restoration. So the patient is currently doing orthodontic treatment, which is why we have these buttons and the stain. But look at the tissue. Look at how we're able to utilize the temporary to help shape and sculpt the outline of the final restoration. That's what we started with. Then the final restoration, and then she's going to do some veneers, and we're going to replace that temporary provisional. But look at the improvement of tissue that we're able to gain. In this case, combining both the hard and soft tissue. So, I think I'm running out of time. Thank you for your attention, and I have one more presentation afterwards. We'll continue with grafting, and let's continue. Thank you. So, we have about another hour. At the end of this segment,